Tôi tên là Nguyễn Minh An, pháp danh Diệu Nghĩa. Gia đình tôi đã từng trải qua một chặng đường đầy gian nan, tưởng chừng như tuyệt vọng, để đưa mẹ tôi từ cõi chết trở về. Mẹ tôi là bà Nguyễn Thị Hòa, sinh năm 1956, hiện sống tại một vùng quê nhỏ ở miền Trung. Từ thuở còn trẻ, mẹ đã có lòng tin sâu sắc nơi Phật Pháp, ăn chay trường, hành thiện tích đức, nhưng vẫn chưa đủ duyên để quy y Tam Bảo. Năm 2013, mẹ bỗng nhiên bị những cơn đau nhức lưng dữ dội đến khủng khiếp. Gia đình tôi đưa mẹ đi khám ở nhiều bệnh viện, từ tuyến huyện cho đến tỉnh, nhưng không nơi nào tìm ra nguyên nhân. Sau đó, chúng tôi lại đưa mẹ lên thành phố Hồ Chí Minh, hết bệnh viện này đến bệnh viện khác, từ Hòa Hảo, Hồng Đức cho đến Quốc tế ngoại thần kinh. Tất cả đều chỉ dừng lại ở việc chẩn đoán mẹ bị xẹp đốt sống lưng, nhưng căn nguyên thực sự thì không ai tìm ra. Các bác sĩ khuyên điều trị bằng cách bơm thuốc trực tiếp vào đốt sống để giảm đau tạm thời, nhưng nỗi đau của mẹ ngày một trầm trọng hơn. Mỗi lần điều trị, chi phí lên đến hàng chục triệu đồng. Có lúc chỉ một mũi tiêm đã mất 25 triệu. Rồi một năm sau, thêm một đốt sống nữa bị xẹp, lại tiêu tốn gần 50 triệu. Tổng cộng, số tiền chữa trị cho mẹ suốt thời gian ấy lên đến gần 300 triệu đồng, nhưng bệnh tình vẫn không thuyên giảm. Cuối cùng, bác sĩ cũng đành trả mẹ về để mặc số phận. Gia đình tôi lúc ấy gần như kiệt quệ cả về tinh thần lẫn tài chính. Thế nhưng, chưa dừng lại ở đó, mẹ lại tiếp tục bị xẹp thêm 2 đốt sống nữa. Nỗi lo sợ và thương xót khiến cả nhà tôi rơi vào tuyệt vọng, chẳng biết bấu víu vào đâu. Mãi đến cuối năm 2017, nhờ một người quen làm việc tại bệnh viện lớn ở Sài Gòn, chúng tôi mới được giới thiệu đến bác sĩ Trần Quang Tuyền, chuyên khoa ngoại thần kinh. Ba tôi lập tức đưa mẹ lên khám. Sau khi cho chụp MRI và đo loãng xương, bác sĩ mới phát hiện ra nguyên nhân thực sự khiến mẹ bị xẹp liên tiếp các đốt sống. Đó là do loãng xương rất nặng. Bác sĩ báo rằng khi đốt sống bị xẹp nặng, có thể chèn ép dây thần kinh dẫn xuống chân, máu huyết khó lưu thông, chân trở nên tê liệt, rồi có thể mất hẳn cảm giác và khả năng vận động. Nghe xong, tim tôi như rụng xuống đất. Bác sĩ Tuyền nói thêm, mẹ đã lớn tuổi, tình trạng loãng xương rất nặng, nên ông không thể mạnh dạn phẫu thuật. Thứ nhất, chi phí cho một ca mổ như vậy là rất lớn, khoảng 200 triệu. Thứ hai, dù mổ thì tỷ lệ thành công cũng không đảm bảo. Ông nhìn chúng tôi với ánh mắt buồn bã và khuyên gia đình nên đưa mẹ về để chăm sóc, kê đơn thuốc giảm đau, thuốc bổ trợ loãng xương và canxi, với hy vọng kéo dài chất lượng cuộc sống cho mẹ. Đến hè năm 2018, hai chân mẹ dần tê liệt, rồi không thể đứng lên nữa. Mẹ không tự vệ sinh, mọi sinh hoạt đều phải nhờ vào người khác. Những cơn đau hành hạ từng đêm khiến sức mẹ suy kiệt, thân hình vốn mảnh mai càng thêm gầy rộc. Mẹ đau buồn, nhiều lúc xin phép trời Phật cho mẹ được ra đi, được nhẹ nhàng khỏi những ngày đau đớn. Không khí trong nhà nặng nề đến nghẹt thở giữa mong muốn buông xuôi và khát khao sống để nhìn con cháu. Mẹ cứ giằng xé như thế. Tôi xin nghỉ việc, trở về bên mẹ. Nhìn mẹ ngày một hao gầy, lòng tôi nghẹn lại. Bệnh viện, bác sĩ, thuốc men, bao nhiêu thứ dường như đều bất lực trước căn bệnh này. Làm sao để cứu mẹ đây? Câu hỏi ấy quay cuồng trong đầu tôi, không ngớt. Rồi một ký ức hiện về. Trước đây tôi đã 3 lần gặp được những linh ứng với Quán Thế Âm Bồ Tát. Tôi chợt nhớ ra niềm tin đó như một chiếc neo giữa bão tố. Chỉ có Phật Pháp mới có thể an ủi và cứu rỗi lúc này. Nghĩ vậy,
Tôi nhẹ nhàng đề nghị mẹ bắt đầu trì niệm Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Và tôi thì đọc chú Đại Bi cùng mẹ với tất cả tấm lòng thành kính. Mẹ vốn đã có niềm tin với Phật Pháp từ lâu, nên khi tôi đề nghị, mẹ không chút ngần ngại mà bắt đầu niệm theo. Điều kỳ lạ đã xảy ra ngay từ những câu niệm đầu tiên. Mẹ reo lên nghẹn ngào, kỳ lạ quá. Mỗi câu niệm Phật, mẹ cảm thấy cơn đau giảm bớt một chút. Ánh mắt mẹ thoáng rạng lên niềm hy vọng mà lâu rồi tôi chưa từng thấy. Càng chuyên tâm niệm Phật, mẹ càng cảm nhận rõ ràng những cơn đau dần dịu lại, thân thể nhẹ nhõm hơn từng ngày. Mỗi một câu niệm Phật như ngọn đèn thắp sáng, đưa mẹ thoát khỏi u tối bệnh tật, cho mẹ thêm niềm tin và sức mạnh để bền bỉ hành trì. Thế rồi, điều kỳ diệu đã đến. Sau 4 tháng miệt mài niệm Phật, những cơn đau lưng kéo dài nhiều năm trời từ từ thuyên giảm, rồi biến mất hẳn. Hai chân tưởng chừng đã mất cảm giác, nay lại có thể cử động, rồi đứng dậy đi được. Giờ đây, mẹ có thể tự tay nấu những bữa cơm đơn giản cho gia đình, có thể thong thả đi lại quanh nhà. Ngày mẹ bước đi vững vàng trở lại, cả gia đình tôi òa khóc trong niềm vui sướng. Bà con lối xóm cũng không cầm nổi nước mắt, ai cũng bảo rằng đây là một kỳ tích, cứ hỏi mẹ đã uống loại thuốc nào mà khỏi bệnh. Nhưng trong thâm tâm, tôi biết rõ, đó không phải là thuốc men, mà chính là sự gia hộ nhiệm màu của chư Phật, Bồ Tát đã từ bi cứu mẹ thoát khỏi lằn ranh sinh tử. Mỗi lần gọi video về quê, thấy mẹ đang đi lại trong căn nhà nhỏ, lòng tôi nghẹn ngào, miệng cười mà nước mắt tuôn rơi. Tôi hay trêu mẹ, mẹ ơi, sao đi giỏi quá vậy? Mẹ chỉ cười hiền hậu, đáp gọn ghẽ mà chan chứa niềm tin. Nhờ ơn Đức Phật cứu mẹ đó con à. Có lẽ sẽ còn nhiều người hoài nghi, đưa ra đủ lý giải khoa học, hay tìm mọi cách để phản bác. Nhưng tất cả chỉ là lời nói. Thực tế mới là câu trả lời chân thật nhất. Và chính câu chuyện của mẹ tôi từ niệm Phật mà thoát bệnh là minh chứng sống động cho năng lực chuyển hóa nghiệp chướng, chữa lành thân tâm một cách nhiệm màu mà Phật Pháp mang lại. Câu chuyện của mẹ tôi không chỉ là niềm hạnh phúc riêng của gia đình, mà còn là ánh sáng để tôi vững tin rằng chỉ cần một lòng thành kính, niềm tin vào Phật Pháp sẽ dẫn dắt ta vượt qua những khổ đau tưởng chừng không lối thoát. Từ nơi vực sâu tuyệt vọng, mẹ đã đứng lên bằng đôi chân tưởng chừng tàn phế, bằng sức mạnh của niềm tin và câu niệm Phật nhiệm màu. Và tôi tin rằng, nếu ai trong chúng ta cũng có thể mở lòng, đặt trọn niềm tin nơi chư Phật, thì phép màu của sự an yên, chữa lành và giải thoát sẽ hiện hữu ngay trong đời này, trên từng bước chân ta đi. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Lời cảm ơn chân thành từ tâm an Phật ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.